thiệu với anh em một siêu phẩm ở Thái Lai Minh Trí Sóc Sơn. Với diện tích 800 m², anh em có thể là để kinh doanh hoặc là để đầu tư bất động sản lâu dài cho anh em. Sẵn với rất nhiều cây xanh, tiểu cảnh để mọi người có thể sẵn đến để mọi người sử dụng. Anh em có thể nghiêng máy để cho mọi người xem qua.